Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Kỳ nghỉ hè đi du lịch với bạn cùng phòng là thế mà gặp phải thành phố bị xác sống bao vây tận thế, bị mắc kẹt trong khách sạn cùng bạn cùng phòng, không có vật tư, cô lập không người giúp đỡ, ra ngoài tìm thức ăn thì bị xác sống vây bắt. Chết vì số mệnh, khi mở mắt ra, tôi và bạn cùng phòng đều được sống lại. Cảm giác đau rát như da thịt bị xé nát khắp cơ thể, bất ngờ bị ai đó đẩy một cái mạnh, tôi mở mắt theo phản xạ. Hai khuôn mặt cực kỳ quen thuộc hiện ra trước mắt. Là bạn cùng phòng đại học của tôi Triệu Giao và Vương Tiểu Cầm. Tôi ngồi dậy thở hổn hển. Các cậu không chết thì tốt rồi. Chữ chết gần như đến miệng, tôi cố đổi thành suýt. Hai người họ nhìn nhau, chỉ trong chớp mắt, ba chúng tôi đồng thanh nói cậu cũng sống lại à? Triệu Giao nhanh miệng kể lại chuyện tận thế của cậu ấy. Khi các cậu đi ra ngoài tìm vật tư, ra ngoài, đã có mấy tên to khỏe cùng nhân viên khách sạn dùng thẻ từ mở cửa phòng chúng mình. Tớ không còn chỗ nào trốn, bị họ chém chết. Tớ và Vu Đầu tìm được thức ăn ở siêu thị. Trên đường trở về khách sạn thì bị xác sống vây hãm. Tôi nhìn đồng hồ, 10 giờ sáng, ngày 20 tháng 5 năm 2025. Còn 5 tiếng nữa là xác sống bùng phát. Triệu Giao và Vương Tiểu Cầm cũng chú ý đến thời gian. Không khí bỗng chốc trở nên yên tĩnh. Chỉ còn 5 tiếng, vậy làm được gì đây? Chúng ta phải tìm nơi an toàn trước đã. Khách sạn bây giờ không an toàn. Cửa phòng ngủ như vô hình. Không thể ở lại khách sạn. Hay chúng ta tranh thủ thời gian đi thuê nhà? 5 tiếng để thuê nhà thì hơi gấp. Còn phải tích trữ vật tư nữa. Vậy làm sao bây giờ? Khởi hành ngay, gọi taxi, rời xa thành phố. Cậu nói đúng. Chúng ta đi thuê một chiếc xe cắm trại, rời xa thành phố. Thuê xe cắm trại của thực là kế hoạch tốt. Kiếp trước chúng tôi sống sót được 3 tháng. Cũng từ các phương tiện truyền thông mà biết được, thành phố Si là một trong những nơi bùng phát xác sống nghiêm trọng nhất, trong khi nhiều thành phố nội địa bị ảnh hưởng muộn hơn. Chúng tôi liền bắt đầu tìm một nền tảng lớn vay tiền, gom được 100.000 tệ. Vương Tiểu Cầm chịu trách nhiệm đi thuê xe cắm trại. Tôi và Triệu Giao chịu trách nhiệm đi siêu thị tổng hợp gần đó, mua thực phẩm và các vật tư cần thiết. Chúng tôi nhanh chóng chuẩn bị hành lý. Trước khi ra ngoài, mỗi người đều gọi điện về nhà. Dùng chung một kịch bản, nói rằng anh trai bạn cùng phòng làm việc tại Viện Hàn Lâm Khoa học Trung Quốc, nói rằng lại có dịch virus mới bùng phát, nặng hơn cả Covid. Gần đây đừng ra ngoài, mau chóng đi siêu thị dự trữ vật tư, càng nhiều càng tốt. Bạn cùng phòng làm thêm hay ở trường Hàn Đội. Trương Mộng Mộng gọi điện, là một fan của tiểu thuyết tận thế, nên cô ấy dễ chấp nhận khái niệm tận thế và việc xác sống, sống lại. Tôi và Triệu Giao ra ngoài gọi taxi, đi đến siêu thị tổng hợp gần đó, đẩy xe đi qua khu ký túc xá trước. Mua 3 thùng mì ăn liền đủ vị, tổng cộng 30 thùng. Một thùng cơm tự làm nóng đủ vị, tổng cộng 10 thùng. Để đổi vị, con lấy thêm mì trộn đủ các vị, bánh tráng cuốn, bún cay chua, như là mì ốc và lẩu tự làm nóng. Không lấy những món có mùi nặng, dù người hay xác sống đều nhạy cảm với các món nặng mùi. Còn mua 10 thùng xúc xích và 10 thùng thịt hộp. Mua xong mì, chúng tôi chuyển sang mua bánh quy. Bánh quy nhỏ gọn, chống đói tốt, là đồ dùng cần thiết trong tận thế. Mua 200 gói bánh quy đủ vị. Còn có sô-cô-la, kẹo và thành ngũ cốc cũng nhỏ gọn, chống đói tốt. Khi đi qua quầy gạo mì dầu mỡ, lấy thêm 10 túi gạo, dầu đậu nành, đông trùng hạ thảo, muối 20 túi, chai nước sốt ăn kèm đủ vị. Cuối cùng đến khu thực phẩm tươi sống và hoa quả. Trái cây dễ bị hỏng, nhưng cũng lấy 2 thùng, là những loại dễ bảo quản hơn như táo và cam. Nhân viên thấy hai chúng tôi đẩy 6 chiếc xe đầy hàng, chất đầy ắp, liền chủ động hỏi có cần giúp đỡ không. Tôi cũng không khách sáo. Sau khi thanh toán xong, nhờ họ lần lượt giúp chuyển đồ đến lối vào bãi đỗ xe tầng hầm B2. Dù sao lát nữa có xe là đi ngay. Dù họ biết chúng tôi trữ hàng thì đã sao, họ cũng đâu biết chúng tôi sẽ đi đâu. Triệu Giao đứng canh đồ ở lối vào bãi đỗ xe. Tôi quay lại siêu thị, đi thẳng đến khu nước khoáng, lấy thêm 10 bình nước khoáng 15 lít, 10 thùng sữa tươi nguyên chất. Cũng không biết xe cắm trại mà Vương Tiểu Cầm thuê có đủ lớn không, có thể chứa hết chỗ này không. Sau khi thanh toán xong, tôi chủ động tìm nhân viên, đưa 100 tệ tiền tip, nhờ họ giúp chuyển hàng đến lối vào bãi đỗ xe. Tôi nhìn đồng hồ, 1 giờ chiều, còn 2 tiếng nữa là đến lúc xác sống bùng phát. Điện thoại hiện tin nhắn từ nhóm chat, là Tiểu Cầm gửi. Đã làm xong thủ tục thuê xe cắm trại. Đợi tớ đổ đầy xăng xong sẽ lên đường. Tôi trả lời một chữ ok. Tiểu Cầm lái xe tới mất 40 phút, vẫn còn kịp. Tôi cất điện thoại đi, luôn cảm thấy vẫn còn thiếu thứ gì đó, lại quay lại siêu thị. Đi đến khu vật dụng sinh hoạt, mua 3 chiếc áo khoác dày có lót bông, 2 thùng băng vệ sinh. Khi đi ngang qua khu đồ cắm trại ngoài trời, con lấy thêm 10 bình gaxi mini, một lều cắm trại di động và 3 túi ngủ giữ nhiệt dày, một bộ dao sinh tồn ngoài trời. Cuối cùng xem lại số dư trong thẻ, còn lại 3.000 tệ, lấy thêm chút đồ ăn vặt. Kết thúc chuyến tích trữ đồ. 2 giờ chiều, còn 1 tiếng nữa là đến lúc xác sống bùng phát. Chúng tôi đang đứng ở lối vào bãi đỗ xe, dưới chân là núi hàng hóa chất đống.
Nhưng Tiểu Cầm vẫn chưa đến. Ngược lại, mấy anh shipper lại đến trước. Tôi đứng trong hàng, tiện tay mở ứng dụng đặt đồ ăn. Không ngờ đúng là có thể giao đến tận đây. Tôi nhìn các shipper tay xách nách mang đủ thứ. Nào là trà sữa, đồ nướng, pizza, cơm thịt, hamburger, bánh mì nướng. Vì không có căn cứ an toàn, nên ngay từ đầu tôi đã không tính đến việc đặt đồ ăn. Nhưng không ngờ, chỗ của Giao Giao cũng có thể thành điểm nhận hàng cố định. Sau khi các shipper rời đi, chúng tôi cuối cùng cũng đợi được xe cắm trại của Tiểu Cầm. Tôi và Triệu Giao sáng bừng cả mắt, là một chiếc xe cắm trại hạng nặng, ước chừng dài 6 mét, hoàn toàn đủ để chứa hết số đồ tích trữ của bọn tôi. Bề ngoài xe bọc thép giáp chắn, nhìn cực kỳ an toàn và chắc chắn. Hôm nay đường đông quá, tắc kinh khủng, lái mà tớ muốn phát điên. Tiểu Cầm, cậu lái xe nhìn ngầu thật đấy. Tiếc là sự ngầu của Tiểu Cầm chỉ kéo dài 3 giây. Khiêng 3 thùng sữa lên xe, cô ấy đập mạnh đầu gối vào bậc xe cắm trại. Máu chảy ra ngay lập tức. Tiểu Cầm thì không mấy quan tâm, nhưng tôi lại chợt nghĩ đến điều gì đó. Bọn tôi chưa tích trữ thuốc men, không có thuốc thì trong tận thế gần như là án tử. Tôi nhớ ra gần cửa siêu thị có một hiệu thuốc. Tôi đến hiệu thuốc mua thuốc. Hai người cứ tiếp tục chuyển đồ. Tôi chạy nhanh đến hiệu thuốc. Thuốc kháng viêm, thuốc cảm cúm, thuốc hạ sốt, thuốc tiêu chảy. Thấy loại nào là thuốc gia đình hay dùng, tôi đều nhét hết vào túi. Khi đang đứng đợi thanh toán, tôi vô tình quay đầu nhìn ra cửa kính, lối vào siêu thị. Không xa có một cặp đôi chắc vừa mua sắm xong. Người đàn ông xách đủ thứ túi lớn túi nhỏ. Thì bất ngờ, người phụ nữ lao vào anh ta. Người đàn ông hoàn toàn không đề phòng. Anh ta bị đè ngã xuống đất ngay lập tức. Vài tiếng hét chói tai xé toạc bầu không khí, phá vỡ sự yên tĩnh buổi chiều của thành phố này. Con đường vốn yên bình bỗng chốc tràn ngập hoảng loạn. Người phụ nữ dừng lại động tác vụng về. Ánh mắt cô ta trống rỗng, gương mặt đầy máu me và vết bẩn. Trong khoảnh khắc, tôi nổi da gà khắp người. Cảnh tượng này quen thuộc đến rợn người. Tôi theo phản xạ nhìn vào điện thoại xem giờ. Lúc đó là 2 giờ 42 phút chiều. Xác sống bùng phát sớm hơn dự kiến. Không kịp nghĩ gì nhiều, tôi lập tức gọi điện cho Tiểu Cầm. Xác sống bùng phát sớm rồi. Trước cửa siêu thị đã có người bị biến dị. Bỏ giờ cũng được. Cậu và Triệu Giao rút lui ngay đi. Tụi mình gặp nhau ở đâu? Tớ đang ở hiệu thuốc bên cạnh siêu thị. Tiểu Cầm, nghe tớ nói này. Lái xe đến trước hiệu thuốc, hạ cửa kính xuống. Tớ sẽ ném thuốc vào. Nếu đậu xe được thì dừng lại. Nếu lũ xác sống kéo đến thì chạy ngay. Nhất định đừng do dự. Thế còn cậu thì sao? Tớ sẽ tự lo liệu, đừng bận tâm. Không cần lo cho tớ. Nói xong, tôi cúp máy, quay lại nhìn chủ tiệm thuốc. Ông ấy vẫn đang cầm hộp thuốc trên tay, trừng mắt nhìn về phía cảnh tượng bên ngoài, ngơ ngác như bị hóa đá. Giọng run run hỏi cô bé. Cháu vừa nói là gì cơ? Là xác sống đấy ạ? Chú ơi, mau đóng cửa tiệm lại đi. Tôi quét mã thanh toán, cầm thuốc bước ra ngoài. Chủ tiệm sực tỉnh, vội đi kéo cửa cuốn. Tôi tiện tay lấy cây gậy sắt ở cạnh cửa, nhanh như chớp phóng ra ngoài hiệu thuốc. Cháu vừa trả dư 500 tệ rồi đấy. Cây gậy này cháu lấy nhé. Chủ tiệm ngập ngừng giây lát, nhưng rồi không do dự nữa, lập tức kéo mạnh cửa cuốn xuống. Ngay lúc cửa cuốn vừa hạ xuống, tiếng động lớn đó thu hút một con xác sống gần đó. Nó lập tức lao thẳng về phía tôi. Tôi né sang một bên, vung mạnh cây gậy sắt vào đầu nó. Con xác sống lập tức ngã vật xuống đất. Ngay lúc đó, một chiếc xe tải cắm chạy khổng lồ lao ra như một con thú dữ, phóng đi với tốc độ cực nhanh. Tiếng động cơ của xe thu hút thêm vài con xác sống. Chúng lao đến như bầy sói đói môi, điên cuồng đuổi theo chiếc xe tải. Từ xa, Triệu Giao hạ cửa kính xe, vẫy tay gọi tôi. Vu đâu? Ở đây. Tôi lập tức chạy về phía chiếc xe. Còn cách xe một đoạn khá xa. Tôi ném túi thuốc trên tay về phía cửa kính ghế phụ. Triệu Giao giật mình nhưng bắt được túi thuốc. Cô ấy lập tức ném ra phía sau xe rồi vươn tay ra gọi nắm tay mình. Tiểu Cầm đạp thẳng gấp. Chiếc xe dừng lại ngay trước mặt tôi. Nhưng chỉ vài giây ngắn ngủi đó, lũ xác sống phía sau đã gần kề sát. Chúng áp sát nhanh chóng. Lúc nguy cấp như vậy mà mở cửa xe, chẳng khác gì tự tìm đường chết. Tôi không chần chừ, dẫm lên lốp xe rồi bật người nhảy lên, nắm thật chặt. Tiểu Cầm hét lớn một tiếng. Chiếc xe cắm trại lao đi như tên bắn, cố gắng cắt đuôi đám xác sống đang đuổi theo. Triệu Giao nắm chặt lấy tôi, dốc toàn lực kéo tôi vào trong xe. Tôi treo lơ lửng bên ngoài xe, dốc nốt sức lực cuối cùng, dùng gậy đâm vào một con xác sống đang lao tới. Lực tay tôi yếu dần đi. Triệu Giao tranh thủ kéo mạnh tôi vào xe. Khi thấy cả hai đã vào trong, Tiểu Cầm đạp mạnh ga, không hề chần chừ. Trung tâm thành phố đã hoàn toàn hỗn loạn. Xe cộ nằm la liệt giữa đường. Chiếc thì mèo mó vì va chạm, chiếc khác vẫn đang bốc khói đen ngòm. Triệu Giao ôm lấy tôi, vẫn còn run rẩy sợ hãi. Vu đầu, cậu không sao là tốt rồi. Đừng sợ. Có hai cậu ở đây, tớ không sợ gì hết. Tiểu Cầm cũng thở phào, tâu thật sự bị cậu dọa sợ muốn chết rồi đấy. Con dám bảo bọn tớ mặc kệ cậu nữa chứ? Sao bọn tớ có thể làm thế được? Lần sau mà cậu còn nói vậy thì bọn tớ sẽ thật sự mặc kệ cậu luôn đấy. Lòng tôi bỗng thấy ấm áp, dù là kiếp trước hay kiếp này. Bạn cùng phòng luôn là những người
đáng tin cậy nhất của tôi trong tận thế này. Triệu Giao nhường ghế phụ cho tôi nghỉ ngơi, rồi đi ra phía sau sắp xếp lại đồ đạc. Tôi cũng quay đầu nhìn lại, quan sát chiếc xe cắm trại khi đang chạy. Không gian bên trong xe rất rộng, ước chừng dài khoảng 6 mét, rộng 2,5 mét, phía sau có chỗ ngồi cho 4 người. Có đầy đủ nhà vệ sinh và bếp. Còn có một chiếc giường lớn 1,8 mét. Hiện tại khu sinh hoạt đã chất đầy vật tư. Các cậu chuyển hết lên xe rồi à? Tất nhiên. Tiểu Cầm cười nói tớ là trụ cột đội bóng chuyền nữ, không phải nói có thể khiêng một lúc 4 thùng sữa đấy. Tôi nhặt túi dưới đất lên, lục lọi bên trong, lấy ra cồn sát trùng và băng cá nhân. Tiểu Cầm, để tớ bôi thuốc cho cậu nhé, không ảnh hưởng việc cậu lái xe đâu. Không sao đâu, chỉ là vết thương nhỏ thôi, nhưng ngoài kia toàn virus. Để hở vết thương dễ bị nhiễm lắm. Tiểu Cầm nghe theo, ngoan ngoãn để tôi bôi thuốc. Gần chạng vạng tối, chúng tôi mới rời khỏi khu vực nội thành bằng chiếc xe cắm trại, lái xe lên quốc lộ 310, tiến về phía Bắc. Đêm hôm đó, mỗi người đều nhận được một tin nhắn từ chính phủ, kêu gọi người dân ở yên tại nhà chờ cứu viện. Sau đó sẽ phân phát vật tư và điều quân tiêu diệt xác sống. Mong mọi người giữ bình tĩnh, đoàn kết cùng vượt qua hoạn nạn. Chúng tôi báo bình an cho gia đình, cũng gọi video cho Trương Mộng Mộng. Trong ký túc xá ánh sáng rất yếu, Trương Mộng Mộng trông mệt mỏi quấy ải. Tớ ở một mình trong ký túc xá, vừa sợ vừa cô đơn. Tớ ước gì các cậu ở bên tớ bây giờ. Chỗ cậu bây giờ rất an toàn. Bên cạnh còn có trường quân sự nữa. Cậu nhất định phải cố gắng đến ngày chúng ta gặp lại. Sau khi trời tối hẳn, chúng tôi dừng xe ở bãi đất trống ven quốc lộ, tắt hết đèn, cửa sổ xe đóng kín, kéo rèm che kín lại, chỉ chừa lại quạt thông gió trên nóc xe, khiến chiếc xe lớn này hoàn toàn hòa vào màn đêm. Bữa tối bằng cơm hộp hâm nóng bằng lò xào sóng trên xe, mùi thức ăn thơm ngào ngạt tràn ngập bên trong. Lần này liệu chúng ta có sống sót không? Tất nhiên là có chứ, đã được trao cơ hội sống lại thì nhất định là để chúng ta sống tiếp mà. Đúng vậy, chúng ta đang đi về phía Bắc, chắc chắn sẽ tìm được nơi an toàn. Dựa theo ký ức kiếp trước, khoảng 3 tháng sau đó, nhà nước phát hiện xác sống rất khó bị tiêu diệt. Việc phân phát vật tư cũng gặp khó khăn, nên bắt đầu thử xây dựng các căn cứ an toàn. Nhưng lúc đó chúng tôi đều bị mắc kẹt trong khách sạn, không hề biết căn cứ được xây ở đâu. Sáng hôm sau, khi trời vừa không khí đã bắt đầu có mùi thối rữa. Chắc chắn gần đây có xác sống. Tôi ngồi ở ghế lái không dám chần chừ, lập tức khởi động xe. Hai người họ cũng ngủ không yên. Nghe tiếng xe nổ máy liền tỉnh dậy. Xảy ra chuyện gì vậy? Không sao, chỉ là chỗ đậu khi nãy không an toàn, nên tớ muốn đi sớm. Vu đầu, để tớ lái thay cậu nhé. Cậu đi nghỉ đi. Cậu nghỉ thêm một chút nữa đi, giờ vẫn còn sớm mà. Bữa sáng đơn giản là hâm nóng lại pizza. Dự định ăn hết số đồ ăn ngoài trong tủ lạnh trước. Theo tình hình dự trữ hiện tại, ăn uống tiết kiệm, có thể cầm cự ít nhất nửa năm. Ăn sáng xong, mọi người bàn bạc lộ trình tiếp theo. Tranh thủ lúc mạng vẫn chưa sập, tải bản đồ giao thông toàn quốc về điện thoại. Vương Tiểu Cầm nhìn bản đồ trên điện thoại. Chúng ta có nên vào thành phố tiếp theo xem sao không? Không đi, bây giờ chỗ nào đông người cũng đều nguy hiểm. Chúng ta phải tránh xa nơi đông người, tốt nhất là đi đường nhỏ. Nhưng mà xăng của chúng ta không còn nhiều, xe cắm trại rất hao xăng. Chúng tôi phải tìm cách tích trữ xăng dầu. Ngày thứ 10 của tận thế, mạng Internet đã sập. Chúng tôi đoán rằng hệ thống điện bị tê liệt trước, sau đó mới đến mạng Internet. May mà, trên nóc xe cắm trại có lắp 4 tấm pin năng lượng mặt trời, chỉ cần tấm bật điều hòa thì đủ dùng cho sinh hoạt hàng ngày trên xe. Triệu Giao chán quá liền nghịch cái radio của xe. Sau một loạt âm thanh nhiễu loạn, cậu ấy thật sự dò được kênh chính thức của chính phủ mỗi ngày đều công bố số lượng các gói cứu trợ khẩn cấp được thả xuống và tiến độ tiêu diệt xác sống. Sau đó còn công bố số người chết ở từng khu vực. Sau khi mất liên lạc với người thân, không ai biết được sau những con số đó có phải là người thân yêu của mình hay không. Đến ngày thứ 20, cuối cùng cũng có mưa. Chúng tôi buộc 2 thùng nước rộng trên nóc xe để hứng nước mưa. Tiếc là không có bộ lọc nước, nhưng dùng làm nước sinh hoạt thì vẫn được. Chiều hôm đó mưa tạnh, chúng tôi bất ngờ phát hiện ven đường có một chiếc xe địa hình bị bỏ lại. Thân xe còn nguyên vẹn, cửa xe còn mở. Tiểu Cầm quan sát xung quanh một lượt, rồi đậu xe cắm trại cạnh đó. Tôi và Triệu Giao cầm theo một can xăng dự phòng và một đoạn ống cao su, rồi nhảy xuống xe. Tôi dùng xà beng nạy nắp capo của xe địa hình. Triệu Giao tìm được ống dẫn nhiên liệu trong khoang động cơ, cắm một đầu ống cao su vào đó, dùng miệng hút mạnh một đầu ống, rồi nhanh chóng cắm đầu kia vào can xăng. Chẳng bao lâu xăng từ xe địa hình chảy vào can. Cách hút xăng thủ công đơn giản này là do Triệu Giao nghĩ ra. Vừa hay trong xe cắm trại có đoạn ống cao su dùng để rửa xe. Tôi liếc nhìn quanh chiếc xe địa hình, bên trong có một bảng máu khô lớn, có vẻ chủ xe không còn sống. Tôi nạy cốc sau, bên trong có một cái xẻng sắt và một bộ cần câu cá. Xem ra là một ông chủ đi câu kém may mắn. Tiểu Cầm ngồi trong xe quan sát tình hình xung quanh. Cô ấy thò đầu ra hét lớn về phía chúng tôi. 8 giờ có một xác sống. Tôi xách xẻng sắt lao tới, không để nó kịp phản ứng. Tôi vung xẻng bổ thẳng vào đầu nó, đầu xác sống lăn xuống đất. Tôi ghê tởm lùi lại mấy bước,
Triệu Giao thì sợ đến ngây người. Tôi bước đến an ủi, nói không sao. Giao Giao, cậu tiếp tục đi. Triệu Giao nghiến răng, tiếp tục hút xăng. Sau khi đổ đầy một bình xăng dự phòng, xăng trong chiếc xe địa hình cũng bị chúng tôi hút cạn sạch. Từ đó trở đi, hễ thấy chiếc xe nào bị bỏ lại trên đường, chúng tôi đều xuống để hút xăng. Nhưng vì chúng tôi chỉ chạy trên quốc lộ vắng vẻ, nên rất hiếm thấy xe bị bỏ lại ven đường. Trên suốt quãng đường đi, chỉ đủ xăng để không tích trữ được tí nào. Vương Tiểu Cầm phát hiện bên cạnh một chiếc bán tải chở đầy gỗ, có một cây rìu cán dài dính máu. Triệu Giao phát hiện bên cạnh một chiếc mô tô chảy xước, có một gậy điện chống sói. Ngày thứ 80 kể từ khi tận thế chuyện đáng sợ nhất cuối cùng cũng xảy ra. Đài phát thanh vô tuyến đưa tin, các chuyên gia dự đoán tỉnh Cự sẽ bùng phát xác sống trên diện rộng. Chính phủ sẽ cho nổ các tuyến đường giao thông ra khỏi tỉnh để ngăn chặn lây lan, đồng thời công bố danh sách những tuyến đường sẽ bị đánh sập. Cả ba chúng tôi tối sầm mặt lại, vì con đường sắp bị phá hủy lại chính là tuyến đường duy nhất để ra khỏi tỉnh của chúng tôi. Vương Tiểu Cầm ngồi ở ghế phụ lái, lướt bản đồ điện thoại một cách điên cuồng. Chúng ta phải làm sao đây? Tôi vừa lái xe vừa thở dài. Nhưng đường đi, ở đây có một lối nhỏ. Chỉ là phải vượt qua núi Long Đàm, núi cao 1.500 m. Nếu chúng tôi vòng đường rừng núi, thì vấn đề nhiên liệu sẽ rất nan giải. Trong núi rừng hầu như không có người, không còn xe để tiếp nhiên liệu. Chi bằng chúng ta liều một vố lớn. Giờ không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể đánh liều thử vận may. Chúng tôi đến trạm xăng ở thành phố Ninh Tĩnh. Lúc đó đã là hoàng hôn, quanh trạm xăng có 7-8 xác sống đang lang thang. Chúng ta phải hành động nhanh. Tôi và Tiểu Cầm chịu trách nhiệm dọn sạch lũ xác sống gần đó. Giao Giao tranh thủ thời gian đổ xăng, dù mất điện, mất mạng, nhưng máy phát điện chạy dầu dự phòng của trạm xăng vẫn còn hoạt động được. Chúng tôi cầm xẻng sắt lên, đập mạnh vào đầu lũ xác sống đang áp sát. Sau một thời gian thực chiến, giờ chúng tôi đối mặt trực tiếp với xác sống. Chẳng còn chút sợ hãi nào nữa. Tôi thấy 2 con xác sống đang bò lên xe cắm trại. Tôi vung xảng thật mạnh xuống. Một con lập tức bò dậy từ dưới đất, lao thẳng về phía tôi. Tôi lập tức nhảy lùi lại một bước, nâng xẻng lên, chém thẳng vào đầu nó. Còn con xác sống tóc vàng kia lê chân quay đầu bỏ chạy. Tôi sững người trong giây lát, xác sống này lại biết chạy trốn. Không còn thời gian suy nghĩ, tiếp tục tập trung dọn dẹp xác sống quanh trạm xăng. Triệu Giao đổ xăng xong, thấy tình hình xung quanh còn tạm ổn, liền lấy thêm 2 cái thùng nước rỗng từ xe ra. Bỗng nhiên từ xa vang lên những tiếng lạo xạo, tiếng bước chân hỗn loạn, kỳ quái. Ở nơi này sao lại có nhiều người dám ra ngoài vào lúc này chứ? Tôi lập tức trèo lên nóc xe quan sát. Ngay lập tức bị cảnh tượng phía xa làm cho khiếp sợ. Cách một con phố, một bầy xác sống đông như thủy triều đang đổ về phía này. Mà dẫn đầu đàn chính là con xác sống tóc vàng vừa nãy chạy trốn. Chạy mau, có bầy xác sống đến. Tiểu Cầm phản ứng rất nhanh, lập tức xách can xăng kéo Triệu Giao lên xe. Đột nhiên, từ cửa hàng tiện lợi trong trạm xăng có một cặp mẹ con lao ra. Người phụ nữ đầu tóc rối bù, trong tay còn ôm một bé gái nhỏ. Xin hãy cứu chúng tôi với. Nếu tiếp tục ở đây thì chỉ còn đường chết. Tiểu Cầm quay đầu nhìn về phía chúng tôi. Ba chúng tôi trao đổi ánh mắt trong khoảnh khắc. Tôi đã hiểu được câu trả lời. Con gái tôi bị sốt cao không hả? Ở đây không có thuốc. Xin các cô hãy đưa chúng tôi rời khỏi nơi này. Tôi đã thấy các người đánh xác sống trong kia. Mọi người lợi hại như vậy chắc chắn có thể cứu chúng tôi mà. Xin lỗi, vật tư của chúng tôi rất hạn chế, không thể đưa 2 người đi theo được. Nhưng có thể cho cô ít thuốc. Tiếng bước chân của bầy xác sống càng lúc càng gần. Giao Giao, nhanh đưa thuốc cho họ đi. Bầy xác sống từ trong thành phố sắp đến rồi. 2 người mau trốn lại vào siêu thị. Không chờ người phụ nữ phản ứng, tôi khởi động xe, cài số lùi. Giao Giao cũng nhanh chóng gom một túi đồ ném cho người phụ nữ. Tôi đạp mạnh chân ga, xe cắm chạy lao vút đi. Bầy xác sống bám sát phía sau xe. Cho đến khi trời tối dần, chúng mới chịu dừng lại. Chỗ trạm xăng đó chắc an toàn rồi nhỉ? Tôi gật đầu đáp an toàn mà. Lũ xác sống ở thị trấn nhỏ đó ít hơn nhiều so với thành phố mà tụi mình từng ở. Thật ra tớ cũng muốn cứu họ, nhưng cảm thấy mình không đủ khả năng. Tớ đi được đến đây cũng là nhờ có cậu và Tiểu Cầm. Không thể tiếp tục làm gánh nặng cho 2 người nữa. Tôi thở dài. Đừng nghĩ nhiều quá. Cậu chưa bao giờ là gánh nặng của tụi tớ. Ngày thứ 100 của tận thế, chúng tôi bị lạc ở núi Long Đàm. Ngọn núi sâu này vốn không có đường, chỉ vì trên núi có một ngôi đạo quán nổi tiếng trong vùng, nên tín đồ đã xây con đường lên núi này. Chúng tôi đã lái xe suốt hơn 10 ngày. Đừng nói là đạo quán, ngay cả bóng người cũng chưa thấy. Ngoại trừ lúc mới lên núi có gặp vài con xác sống, sau đó thì hoàn toàn không thấy thêm con nào nữa. Giao Giao cảm thán, ở đây mà sống 1-2 năm, có khi cũng không phải không thể, ít nhất thì không có zombie. Không cần phải nơm nớp lo sợ mỗi ngày. Nguồn nước và thực phẩm cũng khá dồi dào, hoàn toàn có thể tự cung tự cấp. Để tiết kiệm nhiên liệu, chúng tôi đậu xe cắm trại trong một khu rừng rậm. Để Triệu Giao ở lại chỗ cũ, tôi và Vương Tiểu Cầm đi thám thính xung quanh, băng qua một con suối nhỏ dưới một gốc cây. Tiểu Cầm tìm thấy bẫy thô sơ mà tối qua đã đặt, bắt được một con thỏ. Có vẻ tối nay sẽ có bữa ăn thêm rồi. Lời còn chưa dứt, bỗng nghe một tiếng nổ.
Tiếng súng vang lên từ đỉnh núi xa xa. Chúng tôi vừa còn vui mừng, ngay lập tức mặt mày trở nên khó coi. Nhìn quanh thấy còn có người khác. Họ còn mang theo súng nữa. Chúng tôi vội quay về tìm Giao Giao. Khi chúng tôi về tới xe cắm trại, cảm thấy không khí rất kỳ lạ. Giao Giao thường xuyên mở cửa xe cho thoáng. Nhưng giờ cửa xe và cửa sổ đều đóng chặt. Xung quanh im lặng đến đáng sợ. Tôi cẩn thận tiến đến gõ cửa. Giao Giao là chúng tớ. Cửa sổ bên cửa xe hé mở một khe nhỏ. Ngay sau đó cửa xe được mở ra. Chúng tôi vừa vào trong, Triệu Giao lo lắng nói, vừa rồi có người xuất hiện gần xe chúng ta. Tôi thấy vậy liền vội đóng cửa sổ lại hết. Trốn trong xe, không dám phát ra tiếng. Không biết họ có phát hiện hay không. Lúc này ngoài trời lá rơi đầy. Tôi tiện tay mở cửa sổ nhìn ra ngoài. Một chiếc drone bay qua giữa các cành cây. Tôi kéo rèm riêng tư xuống. Chúng tôi lập tức hiểu mình bị giám sát. Rời đi ngay. Xe cắm trại lao vun vút qua rừng. Tôi leo lên nóc xe. Vừa đúng lúc có thể nhìn thấy drone phía sau. Drone bỗng quay đầu bay về. Không tiếp tục theo dõi nữa. Chúng tôi đậu xe cắm trại ở một khoảng trống trong rừng. 3 giờ sáng. Trên màn hình giám sát xe, có 2 bóng người lén lút tiếp cận xe. Một người đầu chọc khen ngợi. Chiếc xe cắm trại này thật không tệ. 3 cô gái đó chắc chắn là không thể sống được lâu đâu. Nếu bị chúng ta xử, đau lòng thật đấy. Đầu chọc cười khúc khích đê tiện. Đừng làm ồn đánh thức chú thỏ nhỏ nhé. Người lùn rút ra một con dao nhỏ, có vẻ định đâm thủng lốp xe. Tôi bấm công tắc. 6 đèn pha trước sau của xe bất ngờ bật sáng. Ánh sáng chói loa làm họ nhắm mắt không kịp. Tôi trốn trên nóc xe, nhân lúc đó đổ cả một xô dầu lên người họ. Cái gì đây? Đợi đó, mấy con danh, đừng để tao bắt được bọn mày. Nói rồi, 2 người đó liền định trèo lên xe. Tôi liền lách mình vào trong xe. Cùng lúc đó, Tiểu Cầm đạp ga chạy đi. 2 người kia mất thăng bằng trượt tay, cùng ngã lăn xuống đất. Triệu Giao ném một quả bom tự chế từ bình khí ga về phía họ. Quả bom chạm đất phát nổ nhỏ. Người đầu chọc không bị ảnh hưởng, đứng dậy, rút ra một khẩu súng lục, bắn lung tung về phía xe chúng tôi. Lúc này, một chiếc xe địa hình hung hãn bất ngờ lao ra từ bên cạnh, cố gắng ép chúng tôi dừng lại. Tiểu Cầm cũng không phải dạng vừa, quay nhanh vô lăng sang bên phải, kịp tránh được xe địa hình. Giao Giao thốt lên, là mấy người hôm ban ngày quanh xe cắm trại đó. Nếu là cùng phe thì dễ xử lý rồi. Họ tiếp tục đuổi theo phía sau chúng ta. Đạn bay như tia chớp bắn vào xe cắm trại. Tôi đội mũ bảo hiểm, nằm sấp trên nóc xe, liên tục phun lửa vào bình ga họ mang theo. Giao Giao, đưa một cuộn ống cao su cho tôi, một đầu cắm vào xô đựng đầy dầu. Tôi phun thẳng vào xe địa hình của họ. Cái gì thế này? Người đầu chọc như chợt nhận ra điều gì. Đi nhanh lên, gặp phải thứ dữ rồi. Nhưng đã muộn rồi, tôi bật lửa, dùng hết sức ném về phía họ. Chỉ nghe tiếng chuông gió vang rền, vụ nổ tạo ra những đợt sóng lớn, sức công phá mạnh khiến chiếc xe cắm trại của chúng tôi cũng lắc mạnh theo. Rồi. Tiểu Cầm nắm chặt vô lăng. Xe lao như mũi tên rời cung về phía trước. Cuối cùng xe dừng lại trên đỉnh núi đối diện. 3 người chúng tôi đứng trên nóc xe, nhìn về ngọn lửa bùng cháy dữ dội phía xa, trong lòng có cảm giác nhẹ nhõm sau cơn hoạn nạn. Ngày thứ 133 của tận thế, 3 chúng tôi quây quần bên bếp lửa, ăn bữa cơm đơn giản. Trong những ngày tiếp theo, chúng tôi vẫn đi xuyên rừng núi. Khi nước trong bình hết, chúng tôi dùng nước sông để bổ sung bình chứa, dùng bẫy săn thỏ hoang khi đi qua. Triệu Giao ngày nào cũng mày mò chiếc radio, trong tiếng nhiễu loạn liên tục, ghép lại được một thông điệp mơ hồ. Tại một nơi nào đó ở phía Bắc, đã thiết lập căn cứ an toàn. Đi không? Tiểu Cầm hỏi chúng tôi. Đi thôi, chúng ta phải sống tiếp. Dưới ánh trăng, con đường nhựa lại nối dài thành một dòng sông đen ngoằn ngoèo. Không biết điểm cuối có ánh đèn hay không.